Rồi, xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình. Thì ở cái video trước thì mình đã chia sẻ mọi người cách sử dụng USB NDP boot để mình gót một cái bản Win 10 chuẩn UEFI. Thì trong cái video ngày hôm nay á, thì mình xin chia sẻ một số lỗi nhỏ mà lúc trước mình cũng hay bị mắc phải, dẫn đến tình trạng là khi chúng ta vừa chạy cái bản gót xong thì chúng ta khởi động máy lên thì cái máy chúng ta nó không có lên Win. Thì trong video ngày hôm nay thì mình xin chia sẻ tất tần tật những cái lỗi mà trong quá trình gót cũng như là lúc mà khởi động máy USB nó không có boot được. Rồi, mời mọi người theo dõi nha. Cái lỗi thứ nhất mà gây khó khăn cho chúng ta trong quá trình mà cài Win gót Win đó là lỗi không boot được từ cái USB. Thì thường thì mỗi dòng máy nó sẽ có một cái phím tắt để vào BIOS và phím tắt vào boot. Thì như cái máy tính của mình đây thì nó là một cái cây đồng bộ của Dell. Thì cái phím tắt để vào BIOS của nó là F2 và cái phím tắt để boot là phím F12. Thì cũng có những trường hợp là mình sẽ không tìm được cái phím tắt để mình vào cái menu boot nha. Thì đây, ví dụ như trong này thì mình đã vào được cái menu boot của nó nè. Có hai chế độ là Legacy và UEFI. Nếu mà bây giờ mình chọn là USB thì mình sẽ boot vào USB và mình sẽ chọn vào cái ổ SSD ở trên thì nó sẽ boot vào Win. Rồi trường hợp mà chúng ta không tìm được cái phím boot menu boot thì chúng ta sẽ vào BIOS nha. Thì để vào BIOS thì thường các dòng máy thường nó là phím F2 hoặc là phím OCS. Thì đây ví dụ như mà khi chúng ta vào được trong BIOS rồi á thì bây giờ mình sẽ chỉnh cho cái USB của mình nó sẽ boot đầu tiên, nó boot trên cái ổ cứng luôn. Đây ví dụ như là trong cái máy này của mình thì cái ổ cứng trên máy là sẽ ưu tiên là boot đầu tiên này, rồi đến cái đĩa CD và đến cái USB. Thì bây giờ mình nếu mà giả sử như mình không biết cái phím boot đó thì mình sẽ đưa cái USB này lên trên cho nó boot đầu tiên, ưu tiên nó boot đầu tiên. Sau đó mình sẽ apply nè, rồi mình sẽ exit cho nó bắt đầu nó boot vào này. Mình sẽ không cần nhấn bất kỳ phím nào nữa thì máy nó sẽ tự động nó ưu tiên, nó sẽ boot vào cái USB trước nha. Đó, như cái này thì máy của mình nó đã ưu tiên nó boot vào cái USB trước. Rồi một cái lỗi nữa đó là khi chúng ta cắm cái USB vào, đã có xác định được phím boot nhưng mà lại không có nhận thấy cái USB. Thì cái lỗi này là do chúng ta tắt cái chức năng của cái USB boot. Thì mình cũng sẽ vào trong BIOS mình chỉnh nha. Bây giờ mình sẽ khởi động lại máy và mình sẽ vào trong BIOS. Máy này của mình vào BIOS thì mình sẽ nhấn phím F2 liên tục để mình vào trong BIOS. Đây thì mình sẽ tùy theo từng dòng máy mà các BIOS nó sẽ khác nhau. Thì trong cái này thì mình chỉ làm trên cái BIOS của cái máy này của mình thôi. Còn những dòng khác thì gần như là nó cũng tương tự. Thì mình cũng sẽ kiếm, thường nó là sẽ là phần USB configuration, mình sẽ enable hết lên. Một phần nữa trong BIOS mà mình muốn chia sẻ cho mọi người, vì mình đang hướng dẫn là boot trên chuẩn Legacy nên khi mọi người cần lưu ý là trước khi boot thì mình nên chuyển cái chuẩn boot của nó là Legacy. Nếu mà mình chuyển vào cái chuẩn là UEFI nhưng mà khi mình cài cái bản GOT là bản GOT của Legacy thì máy nó cũng sẽ không, khi mình cài xong thì mình khởi động lại thì máy nó cũng không chạy nha. Mọi người chú ý ở cái phần này Legacy và UEFI mọi người phải chọn trước nha. Nếu mà cái trường hợp mà chỉ có một cái chuẩn có một vài dòng máy thì cái chuẩn Legacy này nó bị tắt á, thì mọi người có thể vào phần skill boot này để mình disable cái skill boot này đi thì nó sẽ hiện lên đây này. Hiện tại nó đang disable nè. Nếu mà mình enable thì nó sẽ nó chỉ chạy một cái chuẩn là UEFI thôi.
thì mình phải disable nó đi thì mình mới chọn được cái chuẩn boot nó là Legacy nha. Rồi để mình coi thử trong cái BIOS này còn gì không thì mình chia sẻ cho mọi người. Rồi ok, thì mình nghĩ như vậy thì nó đã xong trong cái phần BIOS nha. Thì mọi người có cần mình hỗ trợ gì trong cái phần BIOS này thì có thể để lại ý kiến ở phần bình luận nha. Rồi thì mình đã vào cái Win Mini rồi. Thì cái lỗi tiếp theo mình muốn chia sẻ với mọi người đó là khi chúng ta vào cái phần chia phân vùng của ổ cứng thì lúc nãy cái video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ bàn về cái chuẩn là Legacy. Thì cái chuẩn ổ cứng của nó luôn, mọi người phải để ý chuẩn ổ cứng nó phải là MBR nha. Nếu là GPT thì mọi người phải đổi nó qua. Đổi như thế nào? Đổi thì bằng cách convert MBR, thì chỗ đây nó sẽ là GPT this to MBR. Nếu là MBR thôi thì mọi người để nguyên. Một cái nữa là khi mà mình chia ổ cứng xong mình apply rồi á thì mọi người nên review cái MBR này lại nha. Thì cái lỗi này cũng rất hay gặp nha. Chúng ta làm đúng hết rồi mà khi khởi động lại máy thì nó không một viên. Và nhớ một điều quan trọng nữa là cái chuẩn MBR thì cái OC chúng ta phải set active nó nha, để nó biết cái phân vùng nào là phân vùng chứa cái hệ điều hành ưu tiên để nó chạy nha. Nếu mà chúng ta không set active thì nó sẽ không có biết cái phần vùng đó là phần vùng chứa hệ điều hành đâu. Rồi đó là một số lỗi và một số lưu ý mình muốn gửi đến mọi người. Thì mọi người có thắc mắc hoặc gặp khó khăn gì trong quá trình mà sử dụng chiếc USB boot anti boot này để mình Godwin cài Win thì mọi người có thể để lại ý kiến ở phần bình luận nha. Mình nếu mà cái vấn đề nào nó hơi khó khăn thì mình sẽ làm cái video, mình sẽ hướng dẫn mọi người nha. Rồi cảm ơn mọi người đã xem video. Thì hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha.